Nhỏ Hy đi tập bơi với cô ba. Ủa, chân đạp liên lệ luôn. Tình hình này tới khi nào là biết bơi đây? Cái chân nó cũng biết sợ hả? Con anh thả tay ra nó biết sợ hả? Logan và Tú Anh bơi rất là giỏi nè. Oh,
Thank you.